Tháng 12 năm 1969, Malone Capule, trong khi tuần tra với các thành viên của Sư đoàn 25 Hoa Kỳ, đã nhìn thấy một lỗ khả nghi trong một bụi rậm. Sau khi kiểm tra, họ phát hiện ra một bong kê, một địa đạo lớn. Như thường lệ, tất cả lính Việt Cộng được trao cơ hội đầu hàng. Một người lính Bắc Việt đã chui ra từ một cái lỗ gần đó. Ít phút sau khi lựu đạn khói được ném vào, nhiều tiếng ho và nghẹt thở vọng ra từ phía địa đạo. Hai người tiếp theo cũng mò ra khỏi đường hầm. Ở bên trong địa đạo, lính Mỹ tìm thấy 2 xác chết của du kích. Tất cả các đồ đạc bên trong đường hầm được lôi ra bên ngoài. Trong một hộp đạn cũ, họ đã tìm thấy hơn 2 triệu đồng tiền mặt, tương đương với khoảng 20.000 đô la Mỹ. 3 cán bộ cấp cao Bắc Việt bị bắt đã khai nhận đây là số tiền mà họ định dùng để mua khoảng 10.000 bao gạo. Tháng 7 năm 1969, lính Mỹ phát hiện ra một địa đạo kéo dài hơn 3 cây số tại khu vực rừng Hố Bò, cách Củ Chi khoảng 8 cây số, với các căn cứ ngầm, bệnh viện, bong ke chỉ huy và khu vực nghỉ ngơi. Tuy nhiên, không phải lúc nào Việt Cộng cũng bị lính Mỹ săn đuổi. Một bài báo vào tháng 10 năm 1967 cho biết một căn cứ của Hoa Kỳ tại Củ Chi đã bị du kích tấn công bằng súng cối trong suốt 40 phút. Năm 1968, hãng tin AP tường thuật rằng một tiểu đoàn quân Bắc Việt và Việt Cộng đã tấn công vào một căn cứ của tiểu đoàn Mỹ bằng pháo binh và súng AK-47 của Trung Quốc, giết 5 người và làm bị thương 28 lính Mỹ. Một lính Mỹ nói rằng du kích đã xông vào bên trong một bong ke, lột hết đồ đạc có giá trị và nã đạn xuyên qua mũ bảo hiểm của các lính Mỹ. Bộ binh Mỹ cho biết đã hạ 70 lính du kích. Tháng 3 năm 1968, một lính Mỹ nói rằng trong nhiều ngày anh và đội tuần tra không thấy một bóng dáng Việt Cộng nào, thì bất thình lình một tiếng súng xé ngang, người đồng đội đi cạnh anh gục xuống, chết ngay lập tức. Đó là một trong những diễn biến của chiến trường Củ Chi ác liệt trên mặt báo quốc tế. Gần đây, một bộ phim chiếu rạp đã tái hiện hình ảnh lính Việt Cộng dũng cảm chiến đấu chống quân đội Mỹ tại khu vực này. Tuy nhiên, điều bạn thấy được trên phim hầu như chỉ đến từ một phía Việt Cộng. Phía dưới của địa đạo, với những du kích trẻ tuổi, thiếu vũ khí, chủ yếu tự vệ chứ không tấn công. Sự thật có đúng như vậy, và cuộc chiến từ phía trên của địa đạo đã diễn ra như thế nào? Video này thuộc dự án 1975, một nỗ lực của Luật Khoa nhân kỷ niệm 50 năm kết thúc chiến tranh, nhằm kể lại những câu chuyện của một giai đoạn đầy biến động trong lịch sử Việt Nam. Dự án bao gồm các bài viết tái hiện bối cảnh năm 1975, loạt phân tích chuyên sâu về Việt Nam Cộng Hòa, cùng những video lý giải các câu hỏi còn nhiều tranh cãi xoay quanh chủ đề này. Trong bối cảnh một phần lịch sử vẫn còn bị che mờ, chúng tôi tin rằng việc ghi chép và nghiên cứu một cách độc lập là điều cần thiết để sự thật được soi rọi từ nhiều góc nhìn khác nhau. Nếu bạn cũng tin vào điều đó, hãy theo dõi và ủng hộ dự án 1975. Sự đồng hành của bạn sẽ góp phần hình thành một cộng đồng những người cùng nhau làm sáng tỏ quá khứ. Trước năm 1965, Việt Cộng làm chủ khu vực Củ Chi, cách Sài Gòn hơn 40 cây số. Lính du kích thường xuyên phá hoại xe của quân đội Sài Gòn, chặn đường người dân, tuyển mộ quân lính, sát hại các trưởng thôn, ngang nhiên thu thuế. Quân đội Sài Gòn đã bị đánh tơi tả. Vào tháng 12 năm 1965, Sư đoàn 25 Hoa Kỳ đã chuyển 4.000 quân và 9.000 tấn thiết bị từ căn cứ Hawaii đến Nam Việt Nam. Lữ đoàn 1 và Lữ đoàn 2 của Sư đoàn 25 đóng tại Củ Chi. Đây chính là lực lượng của những người Mỹ mà bạn thấy trong bộ phim. Tuy nhiên, khác với dáng vẻ già dặn, hung hăng trong phim, độ tuổi trung bình thực tế của lính Mỹ tại Củ Chi là 24, có lính Mỹ tử trận khi mới 18 tuổi. Trong 5 năm tiếp theo, các cuộc giao tranh ác liệt giữa du kích, bộ đội Bắc Việt với quân đội Mỹ đã khiến hơn 10 ngôi làng tại Củ Chi bị phá hủy. Chính quyền Sài Gòn đã tái định cư người dân đến các khu vực gần các tuyến đường chính. 3 sư đoàn Việt Cộng bám trụ tại các khu vực như rừng Hố Bò, Bời Lời hay là một khu khác mà lính Mỹ gọi là Mushroom, tức là nấm. Những nơi này với đầy dãy bãi mìn, hầm trông và đặc biệt là hệ thống địa đạo phức tạp với các lính du kích lúc ẩn lúc hiện. Một bài báo vào tháng 10 năm 1967 cho biết một người đàn bà 64 tuổi cụt một cánh tay tên là Phan Thị Cát đã hướng dẫn lính Mỹ cách phát hiện các địa đạo. Một cái giếng, một cái lỗ nhện hay bên dưới nền của một căn nhà bình thường có thể là lối vào các địa đạo phức tạp của du kích.
Bà Cát cũng dạy cho lính Mỹ biết cách đẩy Việt Cộng ra khỏi đường hầm, cũng như cách đối phó với bẫy mìn, rắn hổ mang, bọ cạp mà Việt Cộng thường để lại trước khi rút lui. Lính Mỹ làm nhiệm vụ lục soát cái đường hầm, gọi mình là chuột địa đạo. Binh nhì 25 tuổi Douglas Jones nói rằng anh luôn sợ hãi khi bò vào bên trong địa đạo, giống như là bò qua địa ngục vậy. Jones mô tả cảm giác khi ở bên trong của địa đạo. Bạn tìm thấy bát đĩa, đạn dược, đàn guitar, thư gửi lính Mỹ và thậm chí cả hình ảnh từ tạp chí Playboy, Jones nói. Bạn cũng tìm thấy cả mìn và bẫy nữa. Chuyên gia cấp 4 Walton Wilcox nói rằng một lần anh kéo 2 bao gạo ra khỏi một đường hầm thì một lựu đạn do du kích đặt bẫy rơi ra, nhưng may mắn là quả lựu đạn ấy không phát nổ. Thông thường, mỗi khi phát hiện ra địa đạo, chỉ huy một đại đội Mỹ sẽ yêu cầu người tình nguyện xuống lục soát đường hầm. 1 hoặc 2 lính Mỹ sẽ bước lên. Họ thường cởi bỏ quần áo trước khi bước xuống vì sức nóng của đường hầm. Họ chỉ có thể mang theo một đèn pin và một khẩu súng lục. Nhiều lính Mỹ đã chết hoặc bị thương nặng ngay tại lối dẫn vào các địa đạo, thông thường là va phải bãi mìn, bị rắn hoặc bọ cạp cắn. Những đường hầm này có thể kéo dài hàng cây số và có thể sâu đến khoảng 18 mét trong lòng đất, với các lối đi, nhà kho, nơi chứa vũ khí, bong ke chỉ huy. Quân đội Mỹ sẽ cho nổ các địa đạo sau khi hoàn tất việc lục soát. Chó cũng được huy động tại khu vực Củ Chi. Đây là những con chó được huấn luyện chuyên nghiệp đầu tiên tác chiến tại Việt Nam. Sư đoàn 25 tại Củ Chi đã sử dụng những con chó này vào tháng 1 năm 1967. Chó nghiệp vụ tác chiến rất thành công tại Củ Chi. Quân đội Anh đã bán 30 con chó này cho người Mỹ với giá $1.600 mỗi con. Việt Cộng đã treo giá $2.000 cho bất kỳ chó nghiệp vụ nào. Giống chó được sử dụng tại Củ Chi là Labrador, có khả năng theo dấu và phát hiện kẻ địch từ khoảng cách 100m đến 200m. Trực thăng là phương tiện phổ biến của quân đội Mỹ tại Củ Chi. Có hàng trăm chiếc trực thăng được dùng để kiếm các hố nhẹ, bắn phá Việt Cộng, đưa quân vào các trận chiến, chở các chỉ huy Mỹ và sơ tán các lính Mỹ bị thương. Nhiệm vụ của lính Mỹ tại Củ Chi là tìm và diệt Việt Cộng càng nhiều càng tốt. Dù lính Mỹ gặp phải nhiều sự cố khi chui vào các đường hầm, nhưng các địa đạo chưa phải là thứ đáng sợ nhất tại Củ Chi. Peter Burr kể rằng đội của anh được giao một nhiệm vụ vào tháng 12 năm 1966 tại Củ Chi. Nhiệm vụ của đội là tiến chậm vào một khu đất trống trồng cao su bỏ hoang, loại bỏ các tay súng bắn tỉa của Việt Cộng, rồi giao khu đất cho các kỹ sư phá hủy các địa đạo. Đội của Peter tiến chậm, bắn thấp vào các bụi rậm. Việt Cộng bắt đầu bắn trả từ các bụi rậm mà lính Mỹ không có cách gì có thể nhìn thấy họ. Một trung đội cánh trái có người bị trúng đạn nặng, 2 trung sĩ bị thương. Một lính Mỹ 19 tuổi mang cáng cứu thương xông lên thì bị trúng đạn và chết. Khác với trong phim, quân đội Mỹ đã tìm được nhiều hầm chứa vũ khí của Việt Cộng và có khi hứng chịu các đợt tấn công dữ dội bằng pháo binh. Số lượng quân Việt Cộng và Bắc Việt tại Củ Chi cũng không phải là một nhóm nhỏ như trong phim. Tháng 1 năm 1968, lần thứ 2 một tiểu đoàn của Hoa Kỳ bị tấn công trong một tháng. Việt Cộng trong lần tấn công này đã thực hiện nhiệm vụ gần như là tự sát, là tấn công và đưa quân tràn ngập vào một tiểu đoàn của quân đội Mỹ. Việt Cộng sử dụng đạn cối phá hủy 2 bong ke của Mỹ. Một lính Mỹ nói đã nhìn thấy 40 đến 50 quân địch chạy băng qua một cánh đồng dưới làn pháo sáng. Một chỉ huy nói rằng đây là cuộc tấn công dữ dội nhất mà ông từng chứng kiến. Trước đây, lính du kích chỉ dừng ở việc tấn công vào các đoàn tuần tra của Mỹ. Một tù nhân Việt Cộng bị bắt giữ nói rằng lực lượng của họ là một tiểu đoàn Việt Cộng, nhưng có một nửa là quân đội Bắc Việt. Trong các cuộc đụng độ, quân du kích thường thiệt hại nặng nề hơn so với quân đội Mỹ. Một bài báo của Washington Post đăng vào tháng 4 năm 1968 tường thuật rằng trong một cuộc giao tranh tại Củ Chi, quân Mỹ thiệt hại 11 người, quân du kích thiệt hại 87 người. Nhiều vũ khí cũng thường xuyên được tìm thấy trong các đường hầm. Một bài báo đăng vào tháng 3 năm 1968 cho biết quân đội Mỹ phát hiện 68 khẩu súng trường và súng carbine do Trung Quốc sản xuất trong một đường hầm, một tá tên lửa 122 ly trong một đường hầm khác, hàng trăm quả lựu đạn bắn bằng súng và đạn dược khác trong một đường hầm thứ 3. Một bài báo đăng vào tháng 1 năm 1967 cho rằng lính Mỹ chưa bao giờ trải qua cuộc chiến nào như tại Củ Chi. Việt Cộng có thể làm bất cứ ai, người nông dân, người bán hàng vào ban ngày, rồi ban đêm trở thành kẻ khủng bố và lính du kích. Điều này làm cho lính Mỹ luôn trong tình trạng sợ hãi, kể cả trong các khu vực được đánh dấu là an toàn.
Việt Cộng cũng có thể đã chiến đấu trong một điều kiện rất khó khăn. Một lính Mỹ tên Clark Ritchie nói trong một bài báo đăng vào năm 1966 rằng anh đã thấy nhiều Việt Cộng chỉ còn da bọc xương khi bị bắt. Ritchie nói Việt Cộng chẳng có thứ gì, nhưng họ có thể làm ra mọi thứ, kể cả những thứ do lính Mỹ vứt đi. Ritchie cũng giống như bao lính Mỹ trẻ tuổi khác, anh sợ hãi mỗi khi chiến dịch sắp đến vì rất có thể anh sẽ chứng kiến các đồng đội của mình tử nạn. Vào tháng 8 năm 1970, Tham mưu trưởng Sư đoàn 25, Đại tá Thomas Hanifen cho biết lực lượng của ông đã chuyển từ tìm kiếm, tiêu diệt và bảo vệ biên giới Nam Việt Nam trước Campuchia sang huấn luyện cho các đơn vị dân quân của Việt Nam. Đến tháng 12 năm 1970, Sư đoàn 25 của quân đội Mỹ rời khỏi Việt Nam. Sư đoàn 25 của Quân lực Việt Nam Cộng Hòa tiếp quản khu vực này. Một bài báo vào năm 1973 cho biết quân đội Việt Nam Cộng Hòa không tìm diệt Việt Cộng như quân đội Mỹ, mà chủ yếu bảo vệ các tuyến đường, các khu chợ và các cụm thôn xóm. Một đại tá tên Tuyết, tiểu đoàn trưởng Sư đoàn 25 cho biết hiện vẫn còn một trung đoàn Việt Cộng và quân đội Bắc Việt với lực lượng khoảng 1.000 người hoặc hơn ở phía bên kia sông Sài Gòn, phía bắc Củ Chi, và một tiểu đoàn Việt Cộng đang cầm cự trong các đồn điền cao su. Tuy nhiên, quân đội Việt Nam không quan tâm do quân đội Cộng sản bây giờ không còn đủ mạnh để tấn công căn cứ Củ Chi. 2 năm sau, điều này đã thay đổi. Theo hãng tin AP, trong tuần cuối cùng của Sài Gòn, quân đội Cộng sản đã nã pháo liên tục trong 3 ngày vào căn cứ Củ Chi. Người chết và bị thương nằm la liệt trên mặt đất. Lực lượng Sư đoàn 25 được lệnh tử thủ. Một số lính được cho là đã bị bắn vì tìm cách trốn thoát. Nhưng vào 6 giờ sáng ngày 29 tháng 4 năm 1975, lực lượng Cộng sản đã phát động đợt tấn công cuối cùng vào Củ Chi. Khoảng 1 giờ sau, xe tăng của quân đội Cộng sản đã tiến vào Củ Chi. Trong 3 giờ tiếp theo, các xe tăng đã vượt qua phòng tuyến thứ nhì và uy hiếp bong ke chỉ huy. Nhiều binh lính Việt Nam Cộng Hòa đã chạy khỏi căn cứ để tránh hỏa lực và pháo kích. Tư lệnh Sư đoàn 25, Thiếu tướng Lý Tòng Bá, ra lệnh cho ban tham mưu chạy khỏi căn cứ. Ông cũng nhảy lên một chiếc xe jeep để rời khỏi căn cứ, nhưng sau đó bị bắt giữ. Thiếu tướng Lý Tòng Bá sau này bị giam giữ trong suốt 12 năm tại nhiều trại cải tạo. Trong 20 năm chiến tranh, du kích Việt Cộng đã đào một hệ thống phức tạp bên dưới lòng đất, đôi khi cho họ sự chủ động và cả bị động. Hệ thống địa đạo và lối đánh du kích đã góp phần tạo ra một cuộc chiến rất khó khăn cho quân đội Mỹ. Chính hệ thống này cũng gây nên sự khó khăn cho người dân khi Việt Cộng bám trụ dai dẳng trong các địa đạo, khiến quân Mỹ phải duy trì việc oanh tạc bằng hỏa lực. Người dân vô tội phải bỏ lại ruộng đất, rời khỏi các thôn xóm. Video này thuộc dự án 1975 là một nỗ lực mới của Luật Khoa trong dịp kỷ niệm 50 năm kết thúc chiến tranh Việt Nam và để kể lại những cái câu chuyện trong một giai đoạn lịch sử đầy biến động của đất nước chúng ta. Chúng tôi cũng muốn chia sẻ với các bạn về Quỹ Nghiên cứu Việt Nam Cộng Hòa. Quỹ này được xây dựng từ chính những cái khoản đóng góp của các quý vị độc giả từ nhiều năm qua, và nhờ đó mà chúng tôi có kinh phí để trả nhuận bút cho các tác giả, các phóng viên và hỗ trợ đội ngũ sản xuất để tiếp tục tìm kiếm, tư liệu hóa và kể lại những câu chuyện lịch sử còn chưa được tỏ tưởng. Nếu như gì bạn thấy chúng tôi đang làm là có ý nghĩa, hãy đồng hành cùng Luật Khoa. Sự ủng hộ của bạn sẽ giúp chúng tôi tiếp tục hành trình làm báo độc lập của mình để mang đến những câu chuyện sâu sắc và trung thực. Xin cảm ơn các bạn.